Dạ. Từ căng quá, xúc dây quần. Không, em thấy không quen sao á. Kệ để sơ cua nào bí quá xài. Bữa đang bay thì nó đuôi nhiều hoạt động luôn, quay nhò quá giờ nó bay lo anh đó. Tưởng nó bị cháy nhưng mà hồi nãy thử lại thì nó không có cháy. Giờ cái bay nó đập quá. Mình sắp 3D được rồi. Cái nguy hiểm nhất là khi nó bay thì nó bắn nó nguy hiểm. Rồi xong nghĩa là nó trong nó bắn cái mặt mình, khi mà ở dưới thì nó đỡ. Bữa nó bị bắn cái mặt sàn nó đỡ thôi, bay nó bay đang đỡ kìa. Anh đu của anh không nhìn đẹp chưa? Mà xém xíu nữa bật ngửa luôn lên. Xém xíu nó bay 3D được luôn á. Set 6G sao 3D được? Chỉnh lại ơi. Thôi, thử á. Chết á. Ủa bay ga ngang mà sao nó búng ghê vậy? Thì ga ngang 60 anh. Nó búng bằng grip á, búng bằng pitch. Nay gió quá. Đặt cái con lửa đi, đặt cái con lửa hỏi. Nhưng mà phải biết độ, biết làm phải đặt cái con lửa phải đúng không? Cái bỏ bạn bạn. Còn bạn nó không cầm. Như xài rồi của ông Vinh. Cái gì anh? Turbo của ông Thành á, kêu. Ông mới mua, ông còn để trong hộp á, chưa xài. Bữa ông kêu em cần ông bán lại. 200 cả hả? Bữa ông kêu em 190 á, mà không biết ông để anh nhiêu rồi. 190 mấy ông. Ông để giá khác đó nha, để rẻ. Ông mày lấy đi để khỏi phải về. Rẻ. Nó ông bán bằng giá gốc bằng tao bao bán. Tao bao bán giá bằng thấy trên tao bao cho rồi mấy turbo à. Mắc quá vậy? Turbo giống loại này mà sao turbo của con này mà sao 300 con? Turbo này có 200 hả? Zin là 300 mấy con đó anh, Zin Blue Arrow á. Turbo học bạc á, con bạc 300 mấy á. Còn màu xanh là cái gì? Ủa giờ mới biết có turbo Blue Arrow Zin. Zin nó có cái chữ trên thân đó anh, có cái tem nó trên thân á. Ủa vậy con bữa mình mua là Zin? Không phải. Xài được rồi, Zin làm gì? Cái skill xoay học đầu kìa. Em tự chế chứ học đâu. Phải mình tự chế không? Này à? Nó cũng nhanh 3D.
Mà sao kìm lại hay giờ? Anh mỗi lần mà anh nhảy nhảy cao cao quá anh kìm lại đéo được. Vậy hả? Quen thôi chứ cũng không biết nói gì sao. Giờ bay cao quá đấy bay luôn. Ô, cục pin zin chơi lâu hơn anh. Dung lượng thấp hơn mà chơi lại lâu hơn. À, Bữa hơn chứ không mà đi nó hết pin rồi.